Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm tiếp tục chia sẻ một công thức bánh cho mùa Trung thu sắp tới. Đó là bánh Trung thu Đài Loan. Nhưng bánh này Diễm sẽ làm với mè đen và cớm dừa. Nhưng mè đen vừa bùi vừa thơm, kết hợp với phần cớm dừa dẻo dẻo, béo béo, rất là ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh Trung thu này với Diễm nha. Mình đi chuẩn bị nhân bánh trước. Mình chuẩn bị cái nhân mè đen đầu tiên thì công thức Diễm để cái link ở phần miêu tả video. Công thức Diễm chia sẻ mình sẽ làm được 500g nhân là vừa đủ cho cái công thức bánh này luôn. Nhân mình làm xong thì mình để nguội, là mình bắt tay vào mình làm những cái phần tiếp theo. Ở đây Diễm có 50g lòng đỏ trứng muối Diễm đã hấp chín nha. Thì tùy cái lòng đỏ trứng muối của mình nó to hay nhỏ đó, thì Diễm dùng 5 cái, có thể nếu mà to thì mình dùng 4 cái thôi. Mình sẽ nghiền ra cho nó nhuyễn như vậy. Sau đó mình sẽ cho thêm vào 15g trà bông ha. Cho trà bông vào thì mình sẽ tơi trà bông ra cho nó hòa đều với lại cái lòng đỏ trứng muối như vậy sẽ ngon hơn. Nếu mà mình không thích trà bông mình có thể sử dụng hoàn toàn lòng đỏ trứng muối. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị cái nhân cớm dừa. Diễm có 100g cớm dẹp trắng ha. Mình cũng có thể sử dụng cớm dẹp màu xanh, nhưng mà cớm dẹp trắng thì Diễm thấy nó ngon hơn. 75ml nước lá dứa thì Diễm xay 2 cái lá dứa với lại 80ml nước mình cho thêm tí xíu cái tinh chất lá dứa vào giúp cho nó giữ màu và cái mùi cũng thơm hơn. Mình trộn lên cho thật là đều và mình để ở đây cho cái cớm dẹp nó nở 30 phút. Sau 30 phút thì bắt một cái chảo lên bếp, Diễm cho vào 50ml nước, 30g đường, mình cũng có thể sử dụng đường phèn nha. Bật bếp lên mình nấu cho nước sôi, đồng thời đường nó cũng tan. Khi nước sôi và đường cũng tan rồi thì mình cho cớm dẹp vào và mình để cái lửa lớn nha. Mình xào cho nước rút hết vào trong cớm dẹp, thời gian rất là nhanh, tại vì cái lượng cớm dẹp này cũng không có nhiều đó. Khi nó đã rút hết vào như vậy thì mình chuẩn bị sẵn 50ml nước cốt dừa, Diễm dùng coconut milk ha. Mình cho vào nhanh và mình cũng xào ở cái lửa lớn luôn. Cho tới khi mà mình thấy cái cớm dẹp này nó tạo thành một khối. Không phải thiệt là khô nha, thời gian khoảng chừng 2-3 phút Và mình nhớ là mình đảo thiệt là đều tay ha. Đó, khi mà mình thấy nó tạo thành khối như vậy nè, là mình nhắc khỏi bếp. Nhắc khỏi bếp thì mình tiếp tục mình đảo cho tới khi mà cớm dẹp nó còn kiểu như là ấm tay ha, không phải quá nóng thì mình sẽ đi mình vo cái nhân luôn. Nếu mình không có thời gian làm liền thì mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại, tránh cho cớm dẹp nó bị khô ha. Diễm sẽ chia cái nhân cớm dẹp này ra làm 15 phần bằng nhau, mỗi phần nó khoảng từ 15 cho tới 16g. Mình ấn dẹp đó, rồi mình lấy trà bông mà đã trộn trứng muối mình cho vào ngay giữa. Mình múc thêm một tí xíu trứng muối ở dưới mình cho vào luôn và mình túm lại thôi. Cái này cái phần nhân trà bông trứng muối thì mình cũng chia nó ra làm 15 phần bằng nhau nha. Túm và gói lại rất là dễ. Chỉ cần hơi tròn là được ha. Sau đó mình sẽ lấy cái nhân mè đen mình cũng chia làm 15 phần bằng nhau thì mỗi phần nó khoảng 33g Mình sẽ vo tròn, sau đó mình ấn dẹp. Rồi mình cho cái nhân cớm dẹp trà bông trứng muối vào ngay giữa, úp nó xuống cho nó khoảng 2/3 cái viên nhân rồi lật ngược lên và mình túm lại. Vừa xoay mình vừa đẩy cái nhân mè đen lên thì nó rất là dễ bao lại cái nhân cớm dẹp. Sau đó mình sẽ vo lại cho nó tròn ha. Cái nhân mè đen thì nó mềm dẻo, rất là dễ vo. Đó, như vậy là được. Sau khi chuẩn bị xong hết nhân, nếu mà mình không có làm liền thì mình đậy kín lại ha, và mình cho vào trong tủ lạnh. Nhớ lót bên dưới cái màng bọc thực phẩm để nhân nó không có bị dính nha. Bây giờ mình đi làm phần bột bánh. Thì Diễm có 140g nước, 50g đường nên dùng đường cát giúp cho nó dễ tan hơn, 4g muối, cũng dùng muối nhuyễn nha. Và mình khuấy cho đường và muối này nó tan hết trong nước. Mình chuẩn bị sẵn 80g bơ đun chảy ha, mình đun trên bếp hoặc là cho vào lò vi sóng đều được. 250g bột mì đa dụng và mình khuấy theo một chiều ha, cho bột nó hòa đều vào hết cái phần chất lỏng.
Đó, mình cứ khuấy và mình trộn đều cho tới khi mà mình thấy không còn bột khô nữa, và mình nhìn kỹ á, cái bột khô nó không có bị vón cục lại nha. Thì thời gian cũng nhanh lắm, chừng 1 tới 2 phút à. Mình để bột ở đây nghỉ 15 phút, như vậy thì lúc mà mình nhồi sẽ dễ dàng hơn vì cái lượng chất béo ở trong bột rất là nhiều. Sau 15 phút á, thì mình sẽ nhồi nha. Thì mình có thể ra kéo bột nè, hoặc là mình đập bột đều được trong khoảng 3 phút. Lúc này mình nhồi xong á, thì bột nó cũng chưa có mịn đâu. Mục đích của mình nhồi lúc này là để cho cái hỗn hợp chất lỏng và bột nó thật là đều với nhau. Bột sẽ dính tay chứ chưa có tạo thành một cái khối mịn nha. Thì mình tiếp tục mình để cho bột nghỉ thêm 15 phút nữa. Với cách làm này thì mình không cần phải để cho bột nó nghỉ qua đêm mà bột nó vẫn rất là ngon. Sau 15 phút á, thì Diễm sẽ kéo bột. Đó, mình túm cái bột, kéo hay là túm cũng được ha. Khoảng 1 phút thôi à. Mình kéo từ bên ngoài vào và mình để ngay giữa của khối bột cho tới khi mà mình thấy cái khối bột á, nó tróc khỏi cái thau. Đó, rồi mình lật cái khối bột lên. Thì mình thấy á, cái khối bột lúc này á, nó sẽ mịn hơn được tí xíu. Và nó chắc hơn. Mình đậy lại nha, và mình để cho bột nghỉ 60 phút. Sau 60 phút á, thì mình mang mình cán bột được. Trong lúc này á, thì mình đi chuẩn bị bột dầu. Bột dầu á, Diễm cũng có 150g bột mì đa dụng, 65g dầu ăn, và mình dùng cái cây trộn bột hoặc đũa cũng được. Mình sẽ trộn cho dầu á, nó thấm đều vào trong bột. Thì lúc đầu có thể nó hơi khô, nhưng mà khi mà mình thấy không còn bột khô nữa đó, mình nên lấy tay mình nhồi tí xíu ha. Nếu mà mình nhồi bằng tay á, mà bột nó vẫn còn khô á, thì mình sẽ cho thêm dầu ăn. Quan trọng á, là cái khối bột nó sẽ mềm nha, nhưng mà nó không phải thiệt là quá mềm. Đó, mình cầm mình thấy nó mềm nhưng mà nó vẫn tạo thành được một khối. Mình chia bột ra làm 15 phần bằng nhau á, thì mỗi viên bột nó cũng khoảng 14g. Nếu chưa làm liền á, mình cũng lấy màng bọc thực phẩm mình đậy cho kín lại nha. Đây là bột nước mà Diễm đã để cho nó nghỉ được 60 phút. Mình lấy bột ra và mình chia bột ra làm 15 phần bằng nhau, mỗi phần nó khoảng 35g. Mình cầm cục bột á, và mình túm nó lại như vậy để cho nó tròn á, thì tí xíu nữa mình cho cái cục bột dầu vào nó dễ dàng hơn. Và cái viên bột nào á, mình vo đầu tiên á, thì sau khi vo xong mình sẽ lấy ra, mình gói bột dầu vào đầu tiên. Mình ấn cho cái bột nó dẹp dẹp tí xíu ha. Rồi mình cho cái viên bột dầu vào ngay giữa. Đừng có ấn cho cái bột nó quá mỏng, thì lúc mà mình gói lại cái bột dầu á, nó sẽ có chỗ mỏng chỗ dày á, thì mình cán nó dễ bị rách. Đó, rồi mình cứ gói lại thôi. Cái mí thì có thể nó hơi khó dính, và mình cứ díp lại, và lúc mà mình để xuống thì mình để cái mí nó nằm ở bên dưới nha. Đó là như vậy. Rồi mình cũng lấy cái viên bột mình gói đầu tiên á, ra mình cán trước. Thì cái mí bột á, mình để bên trên, nếu mà nó hở ra thì mình díp nó lại nha. Và mình chỉ cần cán cho nó dài ra thôi. Đó là như vậy, rồi mình xếp lại. Lật cái viên bột ngược lại và cán tiếp. Sau đó xếp lại một lần nữa. Vậy là mình xong. Mình để cái mí nó nằm ở bên dưới nha. Mình lấy màng bọc thực phẩm á, mình đậy lại và mình để cho bột nghỉ 15 phút á, cho nó bớt co giãn thì mình cán nó sẽ dễ hơn. Sau 15 phút á, Diễm sẽ lấy cái miếng bột ra, và cái mặt bột láng á, mình để ở bên dưới. Cái mí bột mình để bên trên. Ấn cho nó dẹp dẹp và mình cán mỏng ra thôi. Nếu mà mình thích ăn cái vỏ bột dày á, thì mình cán á, vừa đủ. Còn nếu mình thích ăn mỏng thì mình cán cho nó to ra tí xíu. Sau khi cán xong á, mình dỡ lên. Mình thấy cái mặt nào láng nhất thì mình để ở bên ngoài. Cho nhân vào ngay giữa, Diễm úp ngược lại. Dùng tay đó mình miết cho cái vỏ bột nó áp sát vào trong cái viên nhân. Rồi mình túm lại. Lật ngược lên á, rồi mình vừa xoay mình vừa díp cái mí bột. Nếu mà mình không thích ăn cái vỏ bột nhiều á, thì mình có thể cắt bỏ bớt ha. Như vậy là mình xong. Đây là 15 cái bánh mà mình đã gói bột hoàn chỉnh rồi. Thì bây giờ á, mình đi làm nóng cái lò nướng. Bật lò lên á, Diễm sẽ để 2 lửa trên và dưới, không có bật quạt. Nhiệt độ là 190 độ C, 374 độ F. Lấy một lòng đỏ trứng gà đó, mình đánh ra cho nó tan. Mình dùng cái cọ mình đánh cũng được ha. Và mình phết đều lên trên hết 15 cái bánh.
Thì đầu tiên á, mình cứ phết nhẹ lên, mình nên phết 2/3 của bánh thôi ha. Sau khi phết xong hết 15 bánh á, mà còn cái lòng đỏ thì mình phết thêm lại một lần nữa cho cái màu nó đậm, nó đẹp hơn. Diễm lấy một cái chén nước á, mình nhúng tay mình vào trong chén nước, sau đó mình nhúng vào qua bên cái mè đen. Như vậy thì mình để lên trên cái bánh á, mè nó rất là đều và đẹp. Sau đó mình sẽ mang bánh mình đi nướng liền luôn nha. Diễm đặt bánh ở cái rãnh giữa của lò nướng. Và mình sẽ nướng bánh trong thời gian từ 20 cho tới 22 phút ở nhiệt độ là 190 độ C, 374 độ F. Mình quan sát, mình thấy cái bánh bắt đầu nó nở phồng lên ha. Cái vỏ bánh cũng vậy. Quan trọng là nó căng tròn lên và mặt bánh nó hơi chuyển sang cái màu vàng nhạt á, thì mình lấy bánh ra khỏi lò. Như vậy thì những cái lớp bánh á, nó mới tách ra, nó đều và nó đẹp. Lấy bánh ra khỏi lò, mình đợi bánh nguội khoảng cỡ chừng 10 phút là mình có thể ăn được liền. Thì nếu mà mình ăn lúc còn nóng á, cái nhân nó sẽ mềm, nó dẻo hơn. Để Diễm cắt ra cho mình xem thử. Cái này là Diễm để nguội khoảng 15 phút nè. Phần trên thì nó mềm nhưng mà bên dưới á, thì nó giòn ha. Và mình cắt ra cái nhân nó rất là mềm, nhất là cái nhân cớm á, thì nó còn dẻo lắm. Bánh này á, Diễm thấy là mình ăn liền cũng ngon, mà mình để sang ngày cũng ngon luôn. Để Diễm quay thử cái bánh mà Diễm đã để được 1 ngày nè. Bánh để sang ngày á, thì cái vỏ bánh nó sẽ co lại, nhưng mà nó tươm bơ ra, nhìn cái bánh bóng rất là đẹp. Vỏ bánh nó mềm hơn, cái nhân á, thì Diễm thấy nó sẽ săn chắc nhưng mà vẫn còn dẻo, rất là ngon. Bánh ăn không hết thì mình nên cất vào trong tủ đông đá nha. Như vậy lúc ăn mình lấy ra mình để tan là mình ăn được, ngon hơn là mình cất vào trong tủ lạnh. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh trung thu Đài Loan này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.